Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Năm 2024 có lẽ là thời điểm bùng nổ của hoạt hình 3D Trung Quốc với hàng loạt những siêu phẩm nổi đình nổi đám được ra mắt. Nối tiếp sự thành công ấy, hôm nay mình sẽ đem đến cho các bạn một tin vui cực kỳ chấn động. Sau một thời gian dài ấp ủ thì rốt cuộc, bộ tiên hiệp Kiếm Lai 3D cũng đã chính thức công bố lịch phát sóng ấn định vào thứ 5 hàng tuần, bắt đầu từ ngày 15 tháng 8 năm 2024. Có thể nói, đây là một bộ phim được rất nhiều khán giả mong ngóng bởi cốt truyện lôi cuốn hấp dẫn và đồ họa 3D đỉnh cao. Để giúp các bạn có cái nhìn khách quan hơn về siêu phẩm này, ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu qua về nội dung cốt truyện nhé! Đầu tiên, lý do mình khẳng định đây chắc chắn sẽ là một siêu phẩm là bởi tác giả xây dựng một hệ thống tu tiên logic nhưng cực kỳ mới mẻ. Đặc biệt, nó khác xa với những bộ tiên hiệp thông thường ở 3 khía cạnh. Thứ nhất, cảnh giới tu luyện không chỉ phân chia cấp bậc rõ ràng mà còn lồng ghép thêm những khái niệm độc đáo đậm chất nhân văn. Thứ hai, cách xây dựng hình tượng nhân vật cũng là một điểm cộng cho bộ hoạt hình này. Phim có khá nhiều nhân vật được xây dựng theo nhiều hình tượng đa dạng và tính cách khác biệt. Mỗi nhân vật đều có động cơ riêng nhưng không có nhân vật nào hoàn toàn tốt và hoàn toàn xấu cả. Điều này được tác giả thể hiện qua các chi tiết mà tuyến nhân vật kể cả phụ và chính đều có sự mâu thuẫn và giằng xé nội tâm. Cuối cùng, Kiếm Lai không chỉ đơn thuần là một bộ tiên hiệp thông thường mà còn là món ăn tinh thần mang nhiều tầng ý nghĩa chứa đựng nhân sinh quan sâu sắc đầy triết lý Nho gia, Phật gia, Đạo gia và tư tưởng cực kỳ đoan chính của tác giả. Chính vì thế, nguyên tác đã vượt xa kỳ vọng là một bộ tiểu thuyết mạng mà trở thành tác phẩm văn học kinh điển được trưng bày trong văn miếu của nước bạn. Kể đến về nội dung, bộ phim kể về nhân vật chính Trần Bình An và những sự việc xảy ra xung quanh cuộc đời của anh ấy cùng những vị bằng hữu khác. Cái độc đáo của Kiếm Lai là mới đầu, các bạn sẽ rất khó hình dung được ai mới là nhân vật chính, bởi tác giả khai thác khá sâu cuộc đời của các nhân vật phụ do mỗi người là một mắt xích có mối liên kết chặt chẽ với nhau. Quay trở lại với Trần Bình An, nam chính là một đứa trẻ mồ côi do cha mẹ mất sớm. Cậu sinh ra tại một tiểu trấn nhỏ hết sức bình thường nhưng không hề tầm thường. Cũng giống như cái tên Bình An của cậu, nhưng cuộc đời lại không hề bình an. Vào năm cậu nhóc 5 tuổi, cha cậu biết được bí mật động trời của tiểu trấn, bởi thế đã đánh mất bản mệnh sứ của Trần Bình An. Điều này đã khiến cuộc sống của cậu hoàn toàn thay đổi. Bình An khi ấy giống như ngọn đuốc giữa đêm đen, vô số cơ duyên của tiểu trấn đều tìm đến cậu. Có điều, nam chính không giữ lại bất cứ thứ gì mà chia toàn bộ cơ duyên mình có được cho người khác. Có thể nói, đây là nam chính hiếm hoi không được tác giả buff quá đà, thay vào đó là tự thân đi lên và mạnh mẽ nhờ trải qua nhiều thử thách khó khăn gian khổ. Anh chàng không phải là người quyết sát, độc đoán vạn cổ như Hoang Thiên Đế Thạch Hạo, cũng chẳng phải kẻ vô sỉ như Bạch Tiểu Thuần. Hắn chỉ đơn giản tuyên bố với đại thiên thế giới rằng ta, Trần Bình An, duy nhất một kiếm, có thể rời núi đoạn sông, đào hải, hàng yêu, trấn ma, sắc thần, hái sao, hủy thành, khai thiên. Ta tên Trần bình an trong bình an, ta là một kiếm khách. Tuy cuộc đời nhiều biến cố luôn gặp phải chuyện xui rủi và những điều không may, nhưng tác giả đã ban cho nam nhân số nhọ này một nóc nhà uy tín phải gọi là top 1 trong giới tu tiên. Đây cũng chính là điểm cộng cho Kiếm Lai, bởi nam chính thuộc thể loại nhất kiến trung tình. Cũng khó trách khi mà Trần Bình An lại yêu một người như Ninh Diêu. Nữ nhân này là bình rượu mơ của hai vị kiếm tiên ở kiếm khí trưởng thành, cô cũng là kiếm tu có thiên phú mạnh nhất server. Chỉ cần Ninh Diêu nói một thì Trần Bình An chắc chắn không dám nói hai. Sở dĩ mình nói như vậy là vì cảnh giới đối với nữ nhân này hoàn toàn không có ý nghĩa gì. Giang hồ đồn rằng Ninh Diêu đối địch hơn một cảnh giới thì đã sao? Chính vì thế, cả thiên hạ đều sợ Ninh cô nương chứ không riêng gì nam chính của chúng ta cả. Bên cạnh đó trước đây, cô nàng đã có nguyện vọng sẽ gả cho top 1 kiếm tiên trong thiên hạ, nhưng vì bản thân đã là top 1 rồi nên đành phải hạ tiêu chuẩn xuống top 2 là Trần Bình An. Ngay đến đây, các bạn đã thấy hấp dẫn chưa nào? Không nhắc đến nội dung lôi cuốn đặc sắc thì đồ họa của Kiếm Lai cũng được sử dụng những kỹ xảo tân tiến và hiện đại nhất, cùng với liên tiếp những màn combat mãn nhãn thì chắc chắn bộ phim này sẽ khiến khán giả khó tính nhất cũng phải hài lòng. Như vậy, trên đây là một số thông tin về bộ siêu phẩm 3D hot nhất tháng 8 này mà mình tổng hợp được. Hãy cùng mình đón xem Kiếm Lai 3D phát sóng bắt đầu từ 15 tháng 8 này các bạn nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!